giờ đừng hòng ai bế anh đi. Ai bên cạnh mỗi khi anh nguy, em chỉ muốn ghé vào tai thầm thì anh đừng nên giấu điều gì. Chẳng thể nào bôi xóa đi luôn, nên xem lại chính anh trong gương. Hickey này sẽ nhắc nhở anh một điều, đuôi sẽ không giấu được đâu. Đây là con dấu chủ quyền.